mọi người nghe thấy chị rồi đúng không? Nhìn thấy chị chưa? Chào tất cả mọi người. Cho phép được Yên được xưng tên ha, để rút ngắn khoảng cách giữa chúng ta, bởi vì trong một cái buổi diễn thuyết khá đặc biệt này thì đầu tiên hết Yên cũng phải xin được phép thú nhận luôn với tất cả mọi người, đó là Yên đã rất là phân vân khi được mời làm speaker để nói về tình yêu. Bởi vì ngày xưa lúc mà còn đi học thì Yên rất là hay nghe và xem những cái chương trình TED Talk, thì Yên luôn quan điểm là cái diễn giả nói ở TED Talk thì luôn phải là một người rất là thành công trong cái lĩnh vực mà họ chọn để chia sẻ. Nhưng mà Yên bây giờ đã ngoài 30 tuổi, nếu như mà xét về mặt thành công ở theo những cái tiêu chuẩn mà mọi người vẫn hay thấy, thì thường ở độ tuổi của Yên, nếu mà loại là thành công trong tình yêu thì phải có một gia đình, ít ra thì phải có một anh người yêu để tự hào, để khoe. Nhưng mà Yên thì vẫn đang còn độc thân nên Yên lại rất là phân vân. Nhưng sau khi mà cân nhắc và xem xét thì Yên phát hiện ra là có một dạng thành công khác đối với tình yêu. Đó là những người mà sau khi người ta trải qua rất là nhiều những tổn thương, những mất mát, những hy vọng rồi thất vọng, người ta vẫn giữ được sự lạc quan đối với tình yêu, người ta vẫn giữ được lòng tin đối với tình cảm, đối với cuộc sống này. Thì Yên nghĩ đó cũng là một dạng thành công rồi. Chính vì vậy mà xin chào tất cả mọi người, tôi là Phan Yên và tôi ở đây hôm nay để chia sẻ với các bạn về chủ đề tình yêu. Thì đợt trước có một bộ phim ở trên Netflix, một bộ phim Hàn Quốc về tình cảm khá là nổi tiếng và được rất là nhiều các bạn nữ, đặc biệt là các bạn nữ rất là yêu thích. Nội dung của bộ phim đó nó vốn dĩ rất là đơn thuần, nó không có gì quá sức kịch tính, chỉ là tình yêu rất là giản dị của một cặp đôi, nó không có drama, nó cũng không có gì quá gay cấn, nhưng mà nó tạo được cái sức lan tỏa mạnh mẽ. Thì khi bộ phim đang chiếu, có một cô gái đã nhắn tin cho Yên và hỏi là: chị ơi, tình yêu có thể đẹp đến thế vậy sao? Yên đem cái câu hỏi đó đi hỏi một nhóm các bạn cũng trẻ đang làm thực tập ở một startup. Thì các bạn đồng loạt trả lời với Yên là: trời ơi chị ơi, xem nhiều phim ngôn tình quá rồi bị như vậy đó, chứ ở ngoài đời mọi người không có yêu nhau vậy đâu. Thì Yên hỏi các bạn là: ủa vậy ngoài đời mọi người yêu nhau sao em ơi? Thì các bạn cũng một lần nữa đồng lòng trả lời với Yên là mọi người ở ngoài đời yêu nhau khổ lắm. Yêu nhau khổ lắm, yêu đương vất vả lắm, nó cũng là một cái nhận xét mà Yên cũng nhận được khi làm một cái khảo sát về hẹn hò trên ứng dụng online với thế hệ Gen Z. Và tự nhiên Yên nhận ra rằng tình yêu đối với các bạn trẻ bây giờ nó giống như một cái thứ mà các bạn vừa muốn bước chân vào, nhưng mà đồng thời cũng sợ hãi không có dám bước chân vào. Nó thậm chí còn xa xỉ vì nó trở thành một cái gánh nặng. Tại sao nó là gánh nặng? Có một bạn nói với em như vậy nè: chị ơi, em cũng muốn có một mối quan hệ nghiêm túc, gắn kết vai đó lâu dài, nhưng mà yêu nhau rồi thì phải kết hôn rồi thì phải sinh con xong thì phải nuôi dưỡng con tử tế, mà gia đình em thì không có điều kiện như vậy, em còn phải lo cho bố mẹ em nữa, mà hiện giờ em thì còn lo chưa được cho thân mình, thì em dám yêu ai hả chị? Thì Yên cũng hơi ngạc nhiên, mới hỏi bạn là: ủa thì mới yêu nhau thôi mà sao em tính chuyện gì mà xa quá vậy? Bạn nói luôn là thì mình phải tính như vậy chứ không thì sẽ bị người khác nói là lăng nhăng sao chị? Yên cũng càng thêm bất ngờ nữa. Yên hỏi bạn: bạn thấy vậy là lăng nhăng thiệt hả? Thì bạn cũng nghĩ rất là lâu. Bạn nói bạn không biết, bạn không chắc như vậy có là lăng nhăng không, nhưng mà bạn nghĩ là mọi người sẽ đánh giá như vậy đó. Người trẻ bây giờ ngoài những cái áp lực về mặt vật chất khiến cho những cái nhu cầu tinh thần nó càng ngày nó càng khô héo đi, thì nhận ra một điều nữa là các bạn còn bị áp lực của dư luận, áp lực của xã hội nữa. Nên thành ra là các mối quan hệ người với người ấy, càng ngày nó càng rất là lỏng lẻo, nó gói gọn trong những cái nút like, share, block, rồi dần dần các bạn sẽ trở nên cực kỳ cô độc, hoặc là rất cô độc, hoặc là sẽ gom mình vào chơi trong các nhóm nhỏ. Các bạn lười mở rộng quan hệ, các bạn lười bước chân ra khỏi cái phòng an toàn đó, bởi vì các bạn sợ bị tổn thương, các bạn sợ thua thiệt. Nhưng mà em biết là tận sâu như Yên thôi, hay là tất cả mọi người trong chúng ta, tận sâu trong chúng ta ai cũng mong muốn có một người là của riêng mình. Chính vì vậy mà thỉnh thoảng sẽ có người hỏi là tình yêu có đẹp đến thế thật không? Để Yên trả lời cho bạn cái câu hỏi đó. Hồi mà Yên mới ra Hà Nội á, thì Yên rất là hay đi dạo, rất là thích đi bộ ở trên phố cổ. Thì có một ngày sắp gió mùa về, giống như là hôm nay nè, ngày mai như gió mùa về thì phải, thì Yên có ngồi, lúc đó cũng ráng chiều rồi, Yên ngồi ở một cái quán nước ở vỉa hè.
nghe một cái bác lớn tuổi chủ quán nước, bác càm ràm chồng đang ngồi đọc báo ở bên cạnh. Bác càm ràm đủ thứ hết, từ việc ông không chịu uống thuốc đúng giờ, ông không chịu dọn dẹp quần áo, hay là ông ăn cơm ít đi, hay là bà bây giờ nấu cơm không còn ngon nữa ông chê. Ông nói gì hết, ông cứ ngồi im đọc báo thôi. Tới lúc mà Yên đứng lên đi về thì Yên thấy ông từ trong nhà đi ra cầm một cái áo lạnh đưa cho bà, rồi nói bà mặc vô. Thì lúc đó cũng chờ bắt đầu trở lạnh rồi, thì bà lúc đầu cũng muốn quẩy một chút, nhưng mà ông lườm mắt một phát, vậy là bà mặc áo vô, mà miệng vẫn tiếp tục càm ràm là ông lắm điều. Cái hành động dung dị đó Yên nghĩ nó là một ví dụ của tình yêu, mà nó cũng là một ví dụ cực kỳ minh họa cho các bạn một cái tên mà có thể là các bạn đã nghe hoặc nhìn thấy ở đâu rồi, đó chính là cùng nhau già đi. Hay là hồi xưa Yên còn đi làm cho Sài Gòn á, thì buổi trưa hay ăn cơm ở một cái quán cơm bình dân đối diện với công ty, thì có lần ngồi cạnh một cái cặp đôi rất là còn trẻ. Cô gái thì vừa ăn vừa nói chuyện rất là nhiều, kể cho bạn trai rất là nhiều thứ trên trời dưới biển luôn. Còn bạn trai thì chỉ nghe rồi lâu lâu gật đầu, lâu lâu mỉm cười, tay thì vẫn không ngừng gỡ cá bỏ vào bát cho bạn gái. Cô bạn gái thì hỏi là anh có nghe em nói không đó, thì chàng trai nói có, anh có nghe mà, bây giờ muốn uống gì, uống nước cam thì uống đâu má, để anh mua nè. Đó, Yên cũng vừa cho các bạn một ví dụ khác về tình yêu đó. Các bạn ơi, thực ra tình yêu nó thực sự rất là đơn giản. Nó có thể là cái khoảnh khắc mà một cô gái được xem là có nhan sắc trung bình ở khối mạnh dạn tỏ tình với chàng trai được xem là hot nhất khoa. Nó có thể là cái khoảnh khắc nói lời chia tay ở sân bay của một cặp đôi sau một thời gian yêu nhau rất dài và quyết định là mỗi người đi theo con đường riêng của họ. Tình yêu nó có thể là tin nhắn cuối cùng mà người vợ gửi cho chồng từ khu vực cách ly. Tình yêu nó có thể là rất là nhiều thứ, là hờn giận, là nhung nhớ, là hy sinh, là tha thứ. Tất cả những cái cảm xúc đó để cho bạn biết, tình yêu dạy cho bạn biết là phải có nỗi buồn thì mới biết được giá trị của hạnh phúc. Tất cả những cái điều đó để cho bạn thấy là tình yêu nó có thể ở bất cứ đâu, chỉ cần bạn đủ can đảm, đủ dũng khí để bắt đầu yêu. Nhưng mà yêu gì trước tiên? Đó là yêu bản thân mình và tin tưởng chính mình. Thực ra cái lý thuyết này là em thấy nó không có lạ, tất cả chúng ta đều biết đúng không? Nó là một cái lý thuyết mà nhan nhản ở khắp mọi nơi, nhưng mà không phải ai cho chúng ta cũng được tốt nghiệp cái bài học này. Nhưng mà điểm tích cực của cái bài học yêu bản thân và tin tưởng chính mình này chính là lúc nào chúng ta cũng có thể bắt đầu học lại từ đầu hết. Kể cả ngày hôm trước là chúng ta đã thất bại ra sao, như một tấm chiếu mới luôn, học lại từ đầu, không vấn đề gì hết. Có rất nhiều cô gái sau khi mà bị thất bại trong tình yêu, bị phản bội thì hay tuyên ngôn là kể từ bây giờ là sẽ yêu mình thôi, yêu mình nhất, sẽ sống ích kỷ và không có tin tưởng hay là hy sinh gì cho ai nữa hết trơn á. Nhưng mà thường mấy cô như vậy, mấy cô hay tuyên ngôn như vậy là rất hay lặp lại chính cái lỗi đó chỉ là với người khác mà thôi. Hoặc một số bạn vẫn đang độc thân mà quyết sống độc thân và nghĩ rằng là mình đang đủ yêu mình lắm, nhưng mà các bạn hình như vẫn chưa có hiểu rõ hết cái ý niệm của việc yêu bản thân và tin tưởng chính mình. Rất là nhiều quảng cáo sản phẩm cũng tuyên ngôn là mua cái này, xài cái này, bôi cái này, dùng lên người thì là thể hiện tình yêu bản thân. Nó đúng nhưng mà nó chưa có đủ đó. Các bạn biết tại sao không? Bởi vì các bạn, cái tình yêu bản thân và tin tưởng chính mình đúng đắn nhất đó là khi mà các bạn nhận ra là các bạn chăm sóc mình, hay các bạn nâng cao cái trí tuệ của bản thân mình. Các bạn làm cái việc đó vì các bạn thấy nó vui, thực sự là các bạn thấy vui. Các bạn làm việc đó vì các bạn thấy là cái cuộc sống của mình nó tốt hơn trước, thực sự là tốt hơn trước, chứ không phải là làm việc đó để chứng minh với bất kỳ ai, hay là để cho người yêu cũ của bạn cảm thấy là bỏ bạn rồi thì tiếc làm sao. Không phải, cái đó không phải là yêu thương bản thân mình đâu. Yêu bản thân và tin tưởng chính mình nó còn là cái việc bạn chấp nhận được những cái khiếm khuyết về mặt hình thể hay là về mặt gia cảnh cũng vậy. Mình sẽ không chối bỏ nó, nhưng thay vào đó mình sẽ tìm xem mình có những cái điểm nào tốt hơn, tốt và tích cực để mình phát triển, mình tập trung phát triển cái đó và mình tự hào về những thứ tốt và tích cực mà mình có. Hồi mà Yên còn trẻ thì cũng hay thất bại lắm, vấp ngã cũng không ít đâu. Thì nhớ có lần một người lớn mà Yên rất kính trọng đã khuyên như này: sự tin tưởng vào cuộc sống hay là niềm tin vào cuộc sống nói chung và tình yêu nói riêng, nó là một cái sự rèn luyện. Và tới giờ Yên tin tưởng, Yên tin luôn, đúng, nó là cái sự rèn luyện, chứ không phải là bạn sinh ra là bạn tin được bản thân mình hay là tin tưởng vào bất kỳ điều gì đâu. Nó là sự rèn luyện, mà khởi đầu của cái sự rèn luyện đó chính là bạn dám chọn lựa. Chắc chắn là chọn thì sẽ có những sự lựa chọn sai và dẫn tới những hậu quả thì thê thảm lắm, nhưng mà
khởi đầu là phải dám chọn lựa đã. Và theo kinh nghiệm của Yên, ở những cái tình huống mà khi mà sự lựa chọn của mình hay niềm tin của mình đặt sai chỗ, thì bí quyết của Yên đó chính là hãy dùng những thứ mà mình có để bù lại thứ mình không có. Hãy dùng thành tựu để lấp đầy thất bại. Chỉ có như vậy thì chúng ta mới nuôi dưỡng được cái sự lạc quan. Và đồng thời bạn cũng phải tự nhủ là vũ trụ nó diễn ra mọi thứ rất là cân bằng, không phải nó lên trên chỗ này nó sẽ liền ở chỗ khác, không có, nó cân bằng ở kiểu là tất cả mọi thứ nó diễn ra trong cuộc sống này nó đều có lý do, có ý nghĩa của nó. Và quan trọng là bạn phải nhận ra là sai lầm không phải là để nó dán nhãn lên cuộc đời chúng ta vĩnh viễn, mà sai lầm là để cho chúng ta nhận ra là học được những gì từ đó và chúng ta trưởng thành và tiến lên từ những sai lầm đó như thế nào. Đợt trước em có đọc một cuốn sách mà em rất là thích của một bác sĩ tâm thần, nhà phân tích tâm lý rất là nổi tiếng, Brian L. Weiss. Đó là một cuốn bestseller tên là Ám ảnh từ kiếp trước. Nó nói về kiếp luân hồi thì Yên không bàn tới những cái đó ở đây hôm nay, nhưng mà Yên có một ý niệm trong đó Yên rất thích, đó là chúng ta là những linh hồn được đến cuộc đời này để liên tục học tập, rèn luyện và tiến hóa. Các bạn để ý Yên rất là thích cái động từ rèn luyện, bởi vì Yên áp dụng trong cuộc đời Yên rất là thích, trong tất cả mọi tình huống Yên rất là thích cái động từ rèn luyện. Chính vì vậy mà Yên nghĩ là nhìn một cách vui vẻ, nếu là bạn một người là thích chơi game đi thì hãy xem tình yêu nó giống như là một trò chơi vậy. Khi bạn đủ can đảm ấn vào nút bắt đầu, ấn vào nút start thì như trong game đó, một cái khung bầu trời mới nó sẽ mở ra trước bạn. Lúc đó bạn sẽ bắt đầu cái cuộc thử thách của tâm trí, của trái tim mình. Nó là một cái cuộc thử thách thực sự. Bạn sẽ rất là hào hứng, nhưng mà bạn cũng có thể sẽ rất là lo sợ nữa. Nhưng không sao, hãy bước vào và hoàn thành cái màn chơi của mình. Chết không sao, thất bại không sao nha, hết mạng này mình có mạng khác, hãy tin như vậy. Vì với Yên, cái người mà thành công được lên level trong cái trò chơi tình yêu á, nhiều khi không phải là cái người lấy được chồng, lấy được vợ rồi lập gia đình sinh con hay đẻ cái đâu. Cái người mà Yên nghĩ là lên level được trong trò chơi tình yêu đó chính là người mà họ nhận ra được giá trị những cái trải nghiệm cảm xúc của mình đã có. Những người mà họ sau những cái trải nghiệm đó họ biết trân trọng những được, những mất, những đau khổ lẫn những vui vẻ mà mình đã có. Những người mà sau những cái trải nghiệm đó thì họ nhận ra và họ biết buông bỏ và họ chấp nhận những thứ trong cuộc sống này như nó vốn có vậy. Cũng trong cái cuốn sách Ám ảnh từ kiếp trước đó thì bác sĩ Ryan có kể một câu chuyện là một lần ông lái xe đưa con trai đi xem một trận bóng và có một cái tai nạn xảy ra khiến cho hai cha con bị kẹt xe và phải ngồi luôn ở trong xe và biết chắc là mình sẽ tới sân bóng và sẽ không được xem cái trận đấu mà họ yêu thích đó. Thì trước đây ông nói là trước đây ông sẽ rất tức giận với những tình huống như vậy, nhưng mà bây giờ ông khi mà đã học được cách thay đổi góc nhìn thì ông nhận ra là cái sự việc này nó vốn dĩ nó không tồi tệ như vậy. Việc hai cha con cùng bị lóc lại ở trong xe, ông có thêm thời gian, thực sự là lâu lắm rồi ông mới có thời gian để nói chuyện với con trai mình, hỏi cậu về trường lớp, về những thứ mà cậu đang yêu thích, về bạn bè. Và rõ ràng là khi mà mình biết thay đổi cái góc nhìn khi mình gặp một cái tình huống mà mình không vừa ý, nó khiến cho cuộc sống của chúng ta trở nên nhẹ nhàng hơn rất nhiều. Đó là một ý niệm của chủ nghĩa khắc kỷ mà em cũng đang tập luyện để áp dụng trong cuộc sống của mình. Như vậy để làm gì? Chỉ vì khi mà bạn biết cách thay đổi cái góc nhìn, lựa chọn những cái góc nhìn khác khi gặp một chuyện thất ý thì bạn mới có thể tiếp tục đứng vững và tiến về phía trước. Một cô gái khi mà bị phụ tình mà chỉ lúc nào cũng chăm vào nỗi đau của mình thì sẽ không bao giờ nhận ra được là mẹ cô yêu cô như thế nào khi mỗi tối đều lên gõ cửa phòng cô, lo lắng hỏi là con có muốn ăn gì không để mẹ nấu cho. Hay là một chàng trai bị từ chối bởi người con gái mà anh ta yêu thì sẽ, nếu mà chỉ lúc nào cũng thấy là mình không đủ tốt hay là thấy những khiếm khuyết của mình thì sẽ không bao giờ nhìn thấy cái lúc mà bố của cậu á, tự hào như thế nào khi cậu gọi điện về thông báo là con đã vừa tìm thấy một công việc mới. Đó, các bạn thấy không? Chỉ cần thay đổi góc nhìn trong mọi tình huống thôi thì bạn sẽ nhận ra là tình yêu lúc nào cũng có ở đó và bao quanh với chúng ta. Và cuối cùng, như cái tên của nó, luật hấp dẫn, tin mình xứng đáng thì nhất định sẽ tìm ra cách để có được thứ mình muốn. Tình yêu có thể lúc đầu tiên nó không bao giờ suôn sẻ hay là đạt được như ý mình muốn, và nó có thể rất là vất vả, nó có thể rất là gian truân, Yên biết như vậy. Nhưng mà chỉ cần mình đứng lên lại được, mình đứng vững và mình tiếp tục gieo cái hy vọng, cái mong muốn của mình vào vũ trụ thì sẽ có lúc vũ trụ đáp lời chúng ta.
Cuối cùng, để tóm gọn lại tất cả những gì mà Yên chia sẻ với các bạn hôm nay, thì Yên xin được mượn một cái hành động rất là trendy ở trên app Tinder. Khi mà bạn thích một ai đó thì bạn sẽ quẹt phải. Thì Yên mong rằng tất cả chúng ta, bao gồm cả Yên nữa, tất cả chúng ta lúc nào cũng có thể giữ cho mình hy vọng, niềm tin và sự lạc quan để mạnh mẽ quẹt phải với tình yêu. Cảm ơn mọi người.